Tư thế chiến binh 3. Từ tư thế trái núi, hai tay chắp trước ngực, trụ lực sang chân phải, chùng nhẹ gối, nâng chân trái lên, đưa thẳng ra sau, siết bụng, đưa hai tay về phía trước, duỗi dài cột sống, thân người song song với sàn, mắt nhìn một điểm, úp hông, giữ hai khung chậu ngang với nhau. Thoát thế, hít vào chùng gối phải, nâng thân người lên cao, thở ra hạ tay và chân về tư thế trái núi.